Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến những tập gần đây của Thần Ấn Vương Tọa, nội dung phim đã được cải biên rất nhiều so với nguyên tác. Thế nhưng trong trailer mà phía nhà đài đã tung ra, sự xuất hiện của Tam Đại Ma Thần vẫn được giữ nguyên so với bản gốc. Tuy nhiên, hoàn cảnh xuất hiện của ba tên ma đầu này sẽ có một chút thay đổi. Theo như diễn biến đang diễn ra ở hiện tại thì khả năng cao là trụ ma thần sẽ giáng xuống trong lúc Long Hạo Thần và Hàn Vũ đem khu ma thảo trở về. Và ở đầu tường thành, Thánh Linh Tâm vừa trở về sau một cuộc chiến đẫm máu, phát hiện ra những thành viên có quang thuộc tính của Sa Ma đoàn có thể gặp nguy hiểm, ông đã đích thân tới nơi hộ tống bọn họ trở về. Nhưng là ngay khi vừa hội hợp được với đám nhóc kia thì nguy cơ bất ngờ ập tới. Phải biết rằng Sa Ma đoàn chính là tài sản quý giá nhất của liên minh. Nếu trong lúc chấp hành nhiệm vụ khiến hy vọng của toàn bộ liên minh xa trận nơi chiến trường, thân là tổng trưởng thiết khách thánh điện, Thánh Linh Tâm thật khó có thể nhìn mặt mọi người. Trên con đường bọn họ phải trở lại, ba cột sáng khổng lồ đột nhiên phóng lên cao. Dưới bầu trời tối đen, ba cột sáng cao hơn 100 mét tản ra, uy nhiếp dày đặc. Tình huống Thánh Linh Tâm không muốn gặp rốt cuộc vẫn phát sinh. Để tranh thủ cho những người khác đem khu ma thảo kịp thời trở về, ông đã đưa ra một quyết định táo bạo. Tình cảm trước mắt khiến Long Hạo Thần quá rung động. Dưới bầu trời đêm đen, Thánh Linh Tâm một mình nghênh đón lực lượng ma tộc đỉnh cấp từ xa mà tới. Ba cây cột sáng khổng lồ càng lúc càng gần, so với ánh sáng của nó thì Thánh Linh Tâm nhỏ bé như vậy. Long Hạo Thần ngơ ngẩn nhìn Thánh Linh Tâm tại nơi tràn ngập máu me từng bước một đi về phía trước. Hắn cảm thấy lồng ngực mình như nghẹn lại, rốt cuộc cũng đưa ra một quyết định liều lĩnh. Thấy Long Hạo Thần quay trở lại bên cạnh mình, Thánh Linh Tâm vô cùng sửng sốt, nhưng nhìn ánh mắt kiên định của cậu nhóc này, ông như thấy lại chính mình thời niên thiếu. Khoảng thời gian làm cái đuôi của Long Tinh Vũ tung hoành ngang dọc nơi chiến trường, ông mãi mãi không quên. Bởi vậy, ông cũng không cố gắng thuyết phục tên nhóc kia quay trở về nữa. Nhìn ba cây trụ khổng lồ tràn ngập hơi thở hắc ám đang tiến lại gần, Long Hạo Thần chợt nhận ra người chính giữa là An Lạc Tiên, được xưng là Hỏa Diễm Sư Ma, am hiểu lực lượng hỏa và hắc ám. Tên ma đầu này là cường giả cấp 9, xếp thứ 52 trong 72 trụ ma thần. Bên trái Hỏa Diễm Sư Ma An Lạc Tiên là một ma thần cao to khác, đây là Dực Ngưu Cuồng Ma tái cộng xếp thứ 62, thực lực đỉnh phong cấp 8. Đồng dạng cấp 8 là phía bên phải hiện ra bóng dáng ma thần thứ 70, đích thị là Thanh Yêu Kỵ Ma Hệ Nhĩ. Chớp mắt ba tên này, một cấp 9, hai cấp 8, tuy đều là ma thần đứng hạng chót, nhưng đối với Long Hạo Thần và Thánh Linh Tâm mà nói, vẫn là sự tồn tại kinh khủng. Phía trước ba ma thần có 100 tên cường giả ma tộc, so với Thánh Linh Tâm đỉnh phong cấp 7 và cộng nhóc bên cạnh, quyết định xông lên hấp dẫn sự chú ý của những tên kia chính là liều mạng. Trong quá trình cùng nhau đối phó với đám cường giả kia, Long Hạo Thần đã sử dụng ra đấu xuất toàn viên kiếm chém bay mấy tên song đao ma. Nhìn thủ pháp quen thuộc của hắn, Thánh Linh Tâm thất kinh. Sau khi biết thiếu niên chớp mắt chính là con trai Long đại ca, ông bắt đầu hối hận về quyết định để Long Hạo Thần đi liều mạng của mình. Thế nhưng hiện tại, hối hận cũng đã muộn, bởi vì tạo ra một con đường máu trước mặt Tam Đại Ma Thần, hai người thành công hấp dẫn sự chú ý của chúng. Lúc này, thanh âm của Thánh Linh Tâm vang lên bên tai Long Hạo Thần, chúng ta không thể đánh bừa, quan trọng là kéo dài thời gian. Khu ma quan chắc chắn đã thấy ba tên ma đầu này, 10 phút, chúng ta chỉ cần kiên trì 10 phút thì viện quân sẽ tới ngay. Nghe y nói vậy, Long Hạo Thần biết Thánh Linh Tâm đã chấp nhận sự thật chính mình ở lại. Trước khi trực tiếp đối diện với ba trụ ma thần, Long Hạo Thần đem Bích Ngọc Hộ Thể Đan và Bạo Linh Đan cho Thánh Linh Tâm. Dược liệu này có thể trong thời gian ngắn bộc phát tiềm lực bản thân, nhưng sau đó sẽ suy yếu một đoạn thời gian. Thánh Linh Tâm nhận đan dược hơi kinh ngạc, nhìn hắn quay ra cười nói: "Không nhìn ra cậu còn có tiền như vậy, chuẩn bị sẵn sàng sẽ dốc sức chạy như điên, có vũ khí bí mật gì đều dùng đến đi." Nói vừa dứt lời, Thánh Linh Tâm nhún mũi chân, cả người bay ra ngoài. Lần này, Long Hạo Thần không theo sau. Hắn có dũng khí liều mình một trận, nhưng sẽ không lỗ mãng, dù chỉ có một đường sinh cơ, hắn cũng sẽ nỗ lực tranh thủ. Sau khi Thánh Linh Tâm bộc phát ra toàn bộ thực lực chọc giận Tam Đại Ma Thần, thì nhiệm vụ của Long Hạo Thần chính là đem ông ấy trở về. Nằm trên lưng Hạo Nguyệt dưới sự truy sát của ba tên ma đầu kia, trước khi hoàn toàn mất đi ý thức, Thánh Linh Tâm đã nói với Long Hạo Thần: "Tuy tôi không đồng ý cậu ở lại, nhưng cậu thật sự ở lại tôi mừng lây cho Long đại ca. Cậu không uổng là con anh ấy, không uổng là người Thải Nhi chọn chúng. Nếu lần này chúng ta có thể sống sót trở về, tôi thừa nhận cậu, con rể." Liệu rằng hai người có thể chạy thoát khỏi sự truy sát của Tam Đại Ma Thần được hay không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.